Xin chào 6969 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với channel của mình. Chúc anh em có một ngày học tập làm việc vui vẻ và hiệu quả. Chương 228 Black Clover đã ra lò mang theo rất nhiều thông tin thú vị. Sau khi liên minh Hearst Clover được thành lập, với thời hạn chỉ còn 1 năm, nhóm Asta phải gấp rút từng ngày gia tăng sức mạnh. Vì lẽ đó Hearst đã quyết định sẽ đứng ra đào tạo họ trong vòng 6 tháng. Với 6 tháng time skip này, chắc chắn nhóm Asta cũng như Juno sẽ mạnh lên rất nhiều. Chào mừng anh em đến với Anime Wiki. Ngày hôm nay hãy cùng chúng mình phân tích chương 228 Black Clover và dự đoán liệu Asta sẽ mạnh thế nào sau time skip nhé anh em. Mở đầu chương, nhóm Asta đã tái ngộ. Cuộc trò chuyện giữa những người con xa xứ Clover và nữ hoàng tiếp tục diễn ra ngay tại lâu đài của Hearst quốc. Trái với hình ảnh ngáo ngơ trước đó, Rolo xuất hiện trang nghiêm với vẻ đẹp vô cùng lộng lẫy. Trước khi thực hiện màn Santo dập mũi, Rolo đi thẳng vào vấn đề, đó là cô muốn mượn sức mạnh từ Clover để tiêu diệt Magicula. Rolo nói rằng với sức mạnh mana tự nhiên, Hearst rất mạnh nhưng họ không thể tiêu diệt hoàn toàn được Magi bởi chính sự khác biệt trong sức mạnh ma pháp của Clover và Hearst. Theo đó, trải qua 1200 năm lịch sử hình thành, Hearst đã sử dụng ma pháp của họ nhằm mục đích chính là bảo vệ vương quốc, và điều này lại vô tình gây nên sự hạn chế nhất định trong ma pháp của họ. Khác với Hearst, Clover là đất nước nơi con người được tự do phát triển ma pháp với nhiều chủng loại như ma pháp mô phỏng, ma pháp nhân tạo, ma pháp thao túng vân vân. Điều đó giúp ma pháp của Tam Diệt Quốc phong phú hơn trong cả tấn công lẫn phòng thủ. Đặc biệt hơn, Rolo nhấn mạnh đến hai pháp sư Clover, đó là Yami và Julius. Sở dĩ trong hàng hà sa số pháp sư, cô nàng này chỉ nhắc đến hai người trên là vì theo cô nhận định sức mạnh ma pháp của họ chính là chìa khóa để tiêu diệt được Magicula. Còn nhớ trong trận chiến giữa nhóm ma pháp kỵ sĩ Clover với quỷ tiền bối, dù liên tục tấn công nhưng các pháp sư Clover gần như không thể làm tổn thương được thanh niên này. Với sức mạnh hồi phục siêu tốc và khả năng miễn nhiễm với mọi pháp thuật từ thế giới con người, nếu không có Asta và Yami, việc tiêu diệt sinh vật ngoại bang này là điều gần như không thể. Như mình đã nhắc đến trước đó về sức mạnh ám ma pháp của Miden, với ám triển không minh chạm cắt được tất cả trừ không gian, Yami sẽ là con át chủ bài của liên minh Hearst Clover. Tài năng KS lại có đất dụng võ rồi anh em ạ. Về phần Miden thì không có gì lăn tăn, nhưng tại sao Rolo lại nhắc đến ma pháp thời gian của Julius? Điều này rất có thể liên quan đến ma pháp của Magicula. Dường như qua một thời gian dài tìm hiểu, Rolo nhận thấy ma pháp thời gian sẽ khắc chế được Magi. Rõ ràng dù ở chiều không gian nào cũng sẽ không thoát khỏi du lịch của thời gian. Ấy thế mà được mỗi cái ma pháp bá đạo thì Tabata lại cho ngồi nhà coi tivi rồi anh em ạ. Qua việc muốn tận diệt Magi của Hearst, chúng ta có thể nhận thấy quốc gia này đang dần thoát khỏi chính chiếc bóng của họ suốt 1200 năm qua. Julius từng nói Hearst là một vương quốc trung lập, có nghĩa là họ sẽ đứng giữa trong những cuộc xung đột quốc gia hoặc đóng vai trò hòa giải nhất định nhằm giữ hòa khí cho tứ quốc. Hearst cũng áp dụng chủ trương cho phép công dân các nước khác vào lãnh thổ để học hỏi, tiêu biểu là hình thức nhận du học sinh. Dù hình thức này được kiểm soát chặt chẽ bằng sức mạnh của nữ hoàng, nhưng rõ ràng với những chính sách như thế, chứng tỏ quốc gia này rất yêu hòa bình. Khi đẫm máu thì đừng hỏi bố cháu là ai, bình thường thì hiền như cục đất thế thôi, đụng phải bà là oánh cho không còn cọng lông. Lập cả liên minh chơi Space thế này thì chơi lớn rồi đấy anh em ạ. Qua trận chiến này, mối giao lưu hợp tác giữa Hearst và Clover chắc chắn sẽ ngày càng được thắt chặt thêm, và dự là men nhà ta sẽ chuẩn bị có thêm một vài harem nữa đây. Để đổi lại việc mượn sức mạnh, Hearst Queen và Thủy Tinh Linh chấp nhận cung cấp mọi thông tin Clover cần. Vậy điều kiện này hấp dẫn thế nào? Chắc chắn đó là một đặc ân rất quan trọng đấy anh em. Chúng ta chưa biết chính xác Hearst biết những gì, thông tin ấy rộng cỡ nào, nhưng rõ ràng Undi và Hearst Queen biết rất rõ về nhất cử nhất động của Clover. Ngay cả việc Julius bị teo nhỏ và mất hết sức mạnh cũng biết. Khéo biết luôn cả việc một ngày Yami đi vệ sinh mấy lần luôn đấy. Cái gì cũng biết, kể cả biết điều luôn như thế, thì nhóm Asta hoàn toàn có thể tự tin thắc mắc về những lời nguyền bí ẩn của Clover. Cùng với đó là cái chết của Acer Silva và thậm chí là cha mẹ Asta Juno. Họ còn có thể tìm hiểu mối liên hệ giữa hai chàng trai này và lý giải lý do vì sao Asta không có ma pháp. Hơn ai hết lúc này, chính Undi và Hearst Queen là chìa khóa hóa giải rất nhiều thắc mắc cho chúng ta. Một lời đề nghị thật hấp dẫn phải không em? Bảo sao Julius vừa nghe xong đã chấp nhận ngay. Có một chút thắc mắc trong những chương gần đây, mình không biết liệu đó có phải là sai sót trong bản dịch manga hay là lỗi của Tabata. Nhưng có những lúc Undi gọi Hearst Queen là nữ tu sĩ toàn năng, lúc thì gọi là công chúa và lúc thì gọi là nữ hoàng. Điều này nghe có vẻ rất khó hiểu bởi cả ba cái tên trên đóng vai trò hoàn toàn khác nhau. Đặc biệt là nữ hoàng, người đứng đầu vương quốc, và công chúa, người được xem là con của đức vua hoặc con của nữ hoàng. Thế mẹo nào chuyện này lại xảy ra nhờ? Bên cạnh đó, trong chương 222, Dorothy từng nói Magicula rất mẫn cảm với việc nhắc đến tên hắn. Những ai làm điều đó sẽ bị trả giá, và Acer chính là minh chứng rõ ràng nhất.
Tuy nhiên gần đây cái tên Maggie liên tục nhắc đến ầm từ Undi cho đến Husk Queen và cả hai đều không hề hấn gì cả. Có điều gì ẩn khúc ở đây chăng, hay là lời nguyền của Maggie chỉ có tác dụng ở Clover mà thôi? Dẫu sao thì cũng cần thêm thông tin về việc này anh em ạ. Quay trở lại với chương 228, như mình đã nhắc đến trước đó trong video phân tích chương 227, để tập hợp sức mạnh tiêu diệt Maggie, Husk khẳng định chỉ lựa chọn những pháp sư loại 1 trở lên. Tiêu chí này dựa trên bảng phân loại ma pháp của chính họ. Bên cạnh đó, Husk còn bổ sung triệt ma pháp của Asta vào phong ấn ma pháp của Psyche và nhóm Hắc Ám, một nhóm ma pháp được nhận định có sức mạnh không thể đo lường được. Anh em cũng biết đấy, liên quan đến Hắc Ám và cấm thuật thì bố con thằng nào biết được nó làm được những gì chứ? Liệu ám ma pháp của Yami có được xếp vào nhóm này không em nhỉ? Nhắc đến Yami thì sau bao ngày vắng bóng, đội trưởng nhà ta đã tái xuất. Lầy từ trong trứng vừa mới xuất hiện, Yami đã khẳng định ngay chân lý, phàm những chuyện trong thiên hạ, tỉa là quan trọng nhất. Đang đi ị còn bị chiêu hồi, không vả cho phát nào là may rồi đấy. Sau khi đề nghị thành lập liên minh được chấp nhận, vấn đề đầu tiên xuất hiện đó là tập hợp sức mạnh. Theo Rollo thì Megicula là một con quỷ rất mạnh, hắn thậm chí còn mạnh hơn cả quỷ tiền bối trước đây. Nhắc đến quỷ tiền bối, Asta lập tức nhớ ngay đến hai pháp sư huyền thoại Lombre và Lich. Ngày đó được hai pháp sư này xuất tận răng, còn ói lên ói xuống mới thắng được. Giờ chơi với con quỷ khác còn mạnh hơn thì kèo này có vẻ căng đấy. Maggie cũng chính là kẻ gây nên vết sẹo trên mặt của Gaza. Chúng ta chưa được chứng kiến Gaza chiến đấu nghiêm túc, nhưng nếu dựa theo bảng xếp hạng ma pháp của Husk, linh vệ này là một trong 6 người được xếp loại không, gồm nữ hoàng và nhóm 5 linh vệ. Trước đây Mimosa từng nói rằng Husk Queen mạnh đến nỗi có thể một mình cân tất cả ma pháp kỵ sĩ Clover. Nếu tồn tại 5 người nữa cũng được đánh giá loại không như nữ hoàng thì anh em cũng đoán được team ngũ linh này mạnh cỡ nào rồi đấy. Với sức mạnh của một người thuộc hàng tiệm cận nữ hoàng như Gaza ngậm ngùi ôm sẹo trước Maggie thì rõ ràng nhận định của Rollo về cái chết của nhóm Asta là hoàn toàn có cơ sở, và đó chính là lý do vì sao Husk sẽ đào tạo một khóa kỹ năng trong vòng 6 tháng cho nhóm du học côn Clover. Rollo cũng tiết lộ rằng Maggie đang cư ngụ ở Space và hắn đang ấp ủ kế hoạch càn quét tất cả bằng cách lợi dụng Space để tăng sức mạnh. Như chúng ta đã biết, khi đến thế giới loài người, việc đầu tiên những con quỷ làm là tìm một vật chủ mạnh mẽ và một cuốn sách 5 lá. 5 lá là trong trường hợp ở Clover thôi anh em nhé. Ở Space thì không biết đó là dạng sách gì nữa. Với khoảng thời gian tồn tại ở thế giới loài người lâu như vậy thì chắc chắn Maggie đã có những gì hắn cần. Thậm chí rất có thể chính Maggie đã tấn công biên giới của Kim Cương Quốc. Nếu anh em để ý trong bức ảnh này sẽ thấy một chút hắc khí màu đen tương tự như hắc khí từ cỏ 5 lá của Asta. Với sức mạnh hạ gục được cả hai bát tướng Kim Cương Quốc cộng thêm một tá quân sĩ thế này thì rất có thể đây chính là hình hài dạng con người của Megicula, hoặc là một pháp sư nào đó có liên quan nhất định với quỷ. Với thời hạn chỉ còn 1 năm trước khi lời nguyền trên bụng phát tác, Husk Queen đã quyết định sẽ cùng với ngũ linh trực tiếp huấn luyện nhóm Asta trong vòng 6 tháng. Đây sẽ là khoảng thời gian time skip vô cùng quan trọng, đánh dấu sự thay đổi mạnh mẽ trong ngưỡng sức mạnh của toàn bộ nhân vật Black Clover. Vậy điều gì đang chờ đợi Asta cùng đồng đội ở phía trước? Asta sẽ đạt được ngưỡng sức mạnh nào sau time skip này? Anh em cần biết rằng kể từ lúc tập luyện Zamba đường kiếm thuật với Funzel, Asta và Noel chưa một lần được đào tạo bài bản. Vì vậy khóa huấn luyện này đóng vai trò rất quan trọng, giúp Asta khai thác được phần nào sức mạnh của 3 thanh quỷ kiếm, cũng như hiểu rõ hơn về con quỷ trong cỏ 5 lá. Trước đây Undi từng nói rằng cô muốn chiếm lấy con quỷ trong cỏ 5 lá của Asta, có nghĩa là tinh linh này hiểu và biết cách khai thác sức mạnh đó. Đó chính là vấn đề hiện nay của Asta. Cậu đã tận mắt thấy Lich sử dụng tốc ban chi kiếm và sát quỷ kiếm, thế nhưng chưa có gì thể hiện mà nhà ta học hỏi được từ tiền bối cho lắm. Nếu Husk hiểu và giải được bài toán 3 thanh kiếm của Asta thì chắc chắn khóa huấn luyện này sẽ rất thành công. Bên cạnh đó, Asta cần tìm hiểu sâu hơn về con quỷ trong cỏ 5 lá của mình để có thể hoàn toàn giải phóng được trạng thái Black Asta. Giờ đây cậu chỉ có thể sử dụng nó 2,5 lần trong ngày, mỗi lần chỉ được một khoảng thời gian nhất định. Để chiến đấu được với Maggie, Asta cần được sự trợ giúp của cỏ 5 lá nhiều hơn. Cầm cuốn sách bá nhất nhì Black Clover mà đến giờ chỉ như một cuốn sổ tay thì bao giờ mới làm được ma pháp vương đây Asta ơi. Với một đất nước dồi dào mana tự nhiên như Husk sẽ là điều kiện vô cùng thích hợp cho Noel phát triển thủy ma pháp của mình. Đặc biệt khi bên cạnh cô là bậc thầy điều khiển thủy ma pháp Rollo. Trải qua nhiều trận chiến, Noel đã phần nào kiểm soát được ma pháp của mình. Trong trận chiến với tộc Elf, cô đã bứt phá giới hạn với trạng thái Valkyrie, nhưng chỉ duy trì được nó trong một khoảng thời gian nhất định mà thôi. Chắc chắn với 6 tháng huấn luyện ở Husk, Noel sẽ học được rất nhiều về kỹ năng kiểm soát mana bản thân cũng như mana tự nhiên. Hãy tưởng tượng một giao kèo giữa đứa con ghẻ nhà Silva và thủy tinh linh Undi, không phải quá xa vời phải không em? Chương 228 kết thúc by hình ảnh Juno đứng ở Hage từ ngày trông ngóng Asta trở về. 6 tháng chờ đợi liệu có khiến trái tim chàng trai chó nhà ta héo mòn không? Hãy cùng chờ đợi trong những chương sau nhé. Video của mình xin được kết thúc ở đây. Cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại.